may mắn lắm vì trong quay chưa của quay. vợ đẹp trai lắm. Sở thích của thầy là chạy. Ví dụ sáng nay thầy thức dậy vào 4 giờ rưỡi để đi chạy. Vì bây giờ có nhiều năng lượng. Thầy thích nhất ăn pizza, nhưng đồ ăn Việt Nam thầy thích nhất là chả cá. Chả cá ngon lắm. Nhưng bình thường vẫn không muốn ăn chả cá với thầy. Thầy là giáo viên tiếng Anh. Khi thầy bắt đầu đến Việt Nam, thầy dạy con nhỏ, nhưng ngay bây giờ thầy dạy con lớn hơn. Ví dụ thầy dạy ở đại học ở Hà Nội. Thầy cũng dạy ở cấp 3 ở Cầu Giấy. Thầy thích dạy học sinh lớn, sinh viên lớn hơn vì thầy có thể nói thảo luận với sinh viên và có thân thiết hơn, có quan hệ, relationship, kết bạn với sinh viên và học sinh. Ok, hôm nay thầy nói với mọi người về nói. Ok, bây giờ nói tiếng Anh. Okay. Today I'm going to talk to you about giving presentations. Who's got this? Can I do it? Hôm nay thầy sẽ chia sẻ với các bạn về việc là làm thế nào để có một bài thuyết trình bằng tiếng Anh có hiệu quả. Okay, so we're going to talk about giving an effective presentation. Okay, and there's a few reasons for that. Okay, some of you may never have to give a presentation, so you may never need it. Okay, but some of you may have to. I never thought I would have to give a presentation. Có một số bạn thì sẽ không, trong một quá trình làm việc và học tập chúng ta sẽ không cần kỹ năng thuyết trình. Tuy nhiên đây là một cái kỹ năng rất là quan trọng cho hầu hết tất cả mọi người và hầu hết tất cả mọi công việc. Okay, so if you're going to give a presentation, you have two choices. Khi mà bạn đưa ra có một bài thuyết trình, bạn sẽ có hai lựa chọn. You can give an effective presentation, which is a good presentation, or you can give a really boring presentation. Bạn có thể đưa ra một cái bài thuyết trình rất là thú vị, rất là hiệu quả, hoặc là bạn có thể thuyết trình một cách hơi bị buồn bã một chút xíu. Okay. Now, when you're giving a presentation, why is it important to give an effective presentation? Okay. Khi mà bạn thuyết trình thì lý do tại sao mà bạn phải thuyết trình một cách hiệu quả? The reason is, if you're up here, you have something important to say. So it's important to give the message in an effective way so that people listen and they understand what you're trying to give. You want your attendees, which is you, to understand what you're saying and to receive the message that you're getting. Okay. Khi mà bạn đứng ở trên sân khấu hay là trên mục giảng để thuyết trình thì cái việc mà bạn thu hút cái sự chú ý của khán giả rất là quan trọng. Bạn muốn truyền tải được cái thông điệp mà mình đang muốn nói đến với khán giả của mình để sao cho khán giả của mình hiểu cái nội dung mà mình muốn thuyết trình. Okay, so being a good presenter, okay, there's some benefits. Even if you don't have to do public speaking or be a presenter on a regular basis, there's still some advantages to being good at that role or that skill. Okay? For example, you'll have good communication skills.
Khi mà bạn là một người thuyết trình tốt thì nó có rất là nhiều lợi thế. Ví dụ như khi mà bạn đứng ở trên sân khấu này thì bạn giới thiệu về một vấn đề nào đó. Okay? Good communication skills helps you in all of your life. You guys are all college students. Eventually, Ok, hồi rồi. Nghe được gì không? Ok, ý của thầy muốn nói Nghe chúng được ta gì là không? nếu như Listen. mà chúng ta có Tôi một nghe cái được một năng chút lực nữa. thuyết trình tốt thì nó sẽ rất là hữu ích. Ví dụ như nó sẽ hữu ích đầu tiên đó là cái khả năng giao tiếp của các bạn. Ok. okay. So all of you are students. You're college students. In 4 years, 3 years, when you graduate college, you're going to need to get a job. It's really important for you to be able to speak to other people. Ok. Tới khi mà các bạn học 3-4 năm đại học xong thì các bạn sẽ phải tìm việc, đúng không ạ? Và lúc bấy giờ cái khả năng giao tiếp là vô cùng quan trọng với chúng ta. You'll gain Thật confidence. là It's really important. Vì vậy, việc Ok. đầu tiên là rất là quan trọng. Believe in yourself. Be strong. tí gì. Hãy I tin can tưởng do vào it. cái năng lực của các bạn rất là mạnh mẽ. And you'll gain leadership skills, which will allow you to push forward and be strong along with your confidence. You'll show your bosses that you're a leader, you're not a follower. Và các bạn thể hiện được cái năng lực là một người lãnh đạo của các bạn với những cái người mà sẽ như ông chủ các bạn đấy, và các bạn sẽ thể hiện là tôi có năng lực là lãnh đạo, tôi rất là tự tin. All three of these skills are vital. You need these skills in order to be successful in whatever career you want to be. Okay? Bất kể bạn có làm trong cái nghề nghiệp nào, sự nghiệp của bạn như thế nào thì ba cái kỹ năng này rất là quan trọng, đó là kỹ năng giao tiếp, tự tin và kỹ năng làm lãnh đạo. Okay. Now, when I was preparing this presentation, I wanted to think about what were the most important things that you can do to prepare for an effective presentation. Okay? So I came up with six key things. Know your audience, organize your presentation, engaging visuals, which means the slides, what you're going to use, make sure they attract the attention of the listeners. Okay, body language, we'll talk about that in a minute. Manage nerves and know your material. Nên là khi mà thầy thiết kế cái bài thuyết trình này để chia sẻ với các bạn, thì thầy nghĩ là những cái điều gì sẽ quan trọng với các bạn, thì thầy có tổng kết lại 6 điều. Thứ nhất là bạn phải biết về khán giả của bạn, người lắng nghe của bạn. Thứ hai là bạn phải có một bài thuyết trình có tổ chức, có logic. Thứ ba là bạn sẽ phải chuẩn bị cái phần slides của mình, tức là các cái hình ảnh của chúng ta như thế nào. Thứ tư là về ngôn ngữ hình thể. Thứ năm là về làm sao chúng ta thoát được cái sự lo lắng của chúng ta. Và cuối cùng đó là biết về cái thông tin của các bạn, material, cái chất liệu của các bạn sẽ sử dụng để các bạn thuyết trình. Okay, so the first one, very important. Understand who you're presenting to. Điều đầu tiên và cũng là điều rất là quan trọng, đó là phải biết là cái đối tượng khán giả, những người nghe của mình là ai. So this morning, or at the beginning of the presentation, I chose to speak in Vietnamese, right? Because I wanted you to pay attention. Ok, vậy đố các bạn là tại sao mà khi bắt đầu giới thiệu về mình thầy phải sử dụng tiếng Việt? Mục đích của thầy ở đây là gì? Thu hút người nghe. Theo em thì phải lúc ban đầu sao thầy phải sử dụng tiếng Việt để thầy thuyết trình và giới thiệu về mình? Em thầy sử dụng tiếng Việt ban đầu để thuyết trình là thầy có mọi người chú ý đến lời thầy ơi. Can you speak in English? Some giỏi. Okay, you please. So I think that at the start when you spoke to us in Vietnamese, you want to like catch our attention and also create like some kind of like an attention. Correct, right? I wanted to show your attention. I know you're students, right? One of the best ways to grab the attention or know your audience is to tell a joke at the beginning, right? Thầy biết là các bạn là sinh viên đúng không? Nên là cái
khi mà chúng ta sẽ thích một cái đùa nào đó, một cái câu chuyện đùa đấy, một cái niềm vui nào đấy thì sẽ bắt đầu bằng một cách hứng khởi hơn là cái gì đó quá học thuật của chúng ta. Okay, and understand, create audience-specific content, right? So when I'm speaking, I want to make it probably a little bit more fun, a little bit more enjoyable for you guys because you're younger. Whereas if I was speaking to all teachers like Phương and the other teachers, maybe I would make it a little less, maybe a little bit more professional. Okay. Và điều nữa là mình cần phải hiểu được cái tình huống cụ thể của một thuyết trình. Ví dụ hôm nay thì thầy đến với bạn sinh viên nên thầy muốn là làm cho một cái không khí vui vẻ để cho các bạn cảm thấy thoải mái. Còn nếu như mà hôm nay mà thầy thuyết trình trước mặt toàn bộ giảng viên của phòng ngoại ngữ hoặc ở đâu đó thì thầy sẽ làm cho nó trở nên là trang trọng hơn. Okay. Now, okay, let's ask the questions. Who wants to work in a desk like this? Who? Oh, that's alphabetical. Whose desk looks like Ai this? muốn cái bài làm việc của mình sẽ như thế này và mình làm việc nào? If you want that, raise your hand nào. Anh muốn thì giơ tay nào. You know! Không được. Ask why. Okay. Who? Now, I think she was joking. I think she was. Okay, so why do you choose table working table like this? The main reason why my working table is like this because I have too many documents and I have too much work. Like I'm working and studying at the same time. It's hard for me to spend some time to work out my table once more. Okay, now let me ask you a question. Follow-up question. Do you like working like this? Okay, so I have to. I have to and. Không, trả lời câu hỏi. Con thích bạn như thế không? It's kind of 50-50 for me. Okay. When I'm working like this and my table look like this, maybe other people cannot understand why and where I put my document. Correct. But I know exactly where the document I need. Okay. So it's a 50-50. It's a win-win. Okay. So, when you're giving a presentation, if your presentation is like this, just like she said, nobody else is going to follow what you're saying. Okay. Well, I may know what I'm saying, but the listeners will not know what I'm saying. Bạn Vi có nói là bạn Vi thích 50-50 là bạn Vi thích một cái bài làm việc như thế này vì có một lý do là bạn Vi sẽ biết chính xác cái tài liệu của bạn ở đâu, còn người khác không biết, vậy ai lấy trộm cái tài liệu của bạn thì không biết. Và thầy cũng nói là chính xác cái ví dụ bạn Vi vừa nói thì nó giống như một bài thuyết trình của chúng ta. Nếu như thầy Top hôm nay đến với chúng ta mà có một cái bài thuyết trình mà lộn xộn như thế này thì thầy sẽ biết là thầy nói gì. Nhưng theo các bạn, người bên dưới có biết thầy nói gì không? No. Và người bên dưới sẽ không biết thầy nói gì, đúng không ạ? Okay, now, we're going to play a test. Okay? Everybody, mọi người. Okay. I'm going to say something, right? Okay. And I want them to tell me what comes next. Okay. Everybody at the same time. Okay. When I say go, tell me what comes next. English. I'm gonna say it. They're gonna understand. I'm gonna say it in English. But Bây giờ thầy sẽ nói bằng tiếng Anh nhé, thầy sẽ nói một cái gì đó, sau đó các bạn sẽ nói là phần tiếp theo của cái việc thầy nói sẽ là gì. okay, you ready? You'll understand. Okay. A, B, C, D. How did you know that? How did you know that? Everybody knew, right? Yes. How did you know? Alphabet. How do you know that? How do you know A, B, C, D, and then D? It's just an alphabet. Yes, exactly. Everybody knows. It goes in a logical order, right? Just like when you create a presentation, it should go in an order that everybody will understand. Okay? If I had the questions at the beginning of the presentation, there would be no questions. Right? You wouldn't be able to follow what the presentation's about.
go in an order that makes sense so that you, the listener, can follow the message is. Như vậy là cái ví dụ mà thầy vừa hỏi chúng ta đây là một cái bảng chữ cái ABCD, sau đó đến Y thì ai cũng biết vì nó là theo một trình tự bảng chữ cái. Và thì tương tự như vậy khi chúng ta thiết kế một bài present của chúng ta, một thuyết trình của chúng ta thì chúng ta phải có logic để người nghe nắm được cái vấn đề mà họ sẽ nghe. Okay, good. Now, engaging visuals. Okay, this one's really important because if you notice all my pictures, all my slides, they're really simple. But they all say exactly what we're talking about, right? We're talking about a simple slide. This slide, it has just one microphone. The previous slide, we're talking about being messy. The previous slide, I'm talking about the audience. Right? It's very simple pictures. You don't need to have too much. Too much is not good. Less is more. Đôi lúc chúng ta nghĩ rằng là chúng ta sẽ cung cấp thật nhiều hình ảnh thì sẽ là tốt, nhưng trên thực tế thì đôi lúc nó cũng không phải là điều hay, hoặc vì là cũng dẫn đến cho người ta cảm thấy rối bời khi người ta nghe. Ví dụ như thầy chọn những cái hình ảnh này đều có mục đích. Ví dụ hình ảnh các bạn đang nhìn là một cái microphone thôi, hoặc để chúng ta thuyết trình. Cái hình ảnh trước đó là hình ảnh khi thầy nói về một bài thuyết trình cần phải có trình tự thì sẽ là một cái không được mess up, không được lẫn lộn xộn các thứ, thì chúng ta được bàn làm việc với rất nhiều thứ. Và tiếp nối slide đầu tiên của thầy đó là về hiểu biết về khán giả, thì đó là những hình ảnh của những người nghe. Và như vậy tất cả những cái hình ảnh mà chúng ta mang đến cho khán giả, chúng ta sẽ phải có một cái mục đích ở đấy trong cái hình ảnh đó, một ẩn ý nào đó, và chúng ta chỉ chọn những hình ảnh đơn giản càng tốt. Okay, next thing is when you're making your slides, you should not be writing full sentences. Just the key ideas. If you notice, some of the slides, I did not even mention all the bullet points. I just mentioned a couple of them. They're there for you to follow, to give you ideas, not for you to read. Và chúng ta nhớ là đây là kỹ năng thuyết trình chứ không phải là kỹ năng đọc thành tiếng, đúng không ạ? Vì vậy mà trên các cái slides của chúng ta là chúng ta không để toàn bộ câu, mà chúng ta chỉ để các từ khóa, và các từ khóa này sẽ giúp cho chúng ta nhìn vào đó để chúng ta định hình là chúng ta sẽ nói về vấn đề gì, chứ không phải là viết cả một câu ra sau đó chúng ta đọc. Và đây cũng là một cái lỗi mà cô thấy rằng là đa phần các sinh viên của cô dạy, kể cả ngôn ngữ Anh, đa phần là ngôn ngữ Anh hay là một số lớp thường cũng hay mắc phải, đó là chúng ta viết một loạt ra, sau đó chúng ta đứng lên và chúng ta thậm chí là chúng ta tí nữa thầy sẽ nói về đấy, cô sẽ lấy ví dụ. Còn đây là các bạn ấy sẽ đặt hết từ đầu đến cuối luôn. Okay. Body language. Okay? This is really important. Okay? The ladies up front have got my eyes the whole time. I keep looking at the eyes, right? Eye contact, body language. Body language is what you do with your hands and your head and your feet. Right? If I stood here like this, today we're going to talk about effective presentations. Would you guys like to know about effective presentations? None of you are going to pay attention. You have to move around. Use your hands. Point at the pictures. All you have to do is move around. Use the changes in your voice. Up when you're excited. Down when you want to quiet everything down. Và phần tiếp theo cũng rất là quan trọng, đó là ngôn ngữ hình thể. Và để định nghĩa về ngôn ngữ hình thể thì chúng ta sẽ hiểu nó là những cái giao tiếp bằng ánh mắt, những cái hoạt động của các bạn để cơ thể của chúng ta, hoặc có thể là đầu, tay khi mà chúng ta thuyết trình. Và ví dụ thầy vừa lấy một cái ví dụ, đó là khi mà thầy thuyết trình chẳng hạn, thầy đứng tay, thầy cứ đứng im như thế này, cúi xuống thầy đọc như thế này, thì sẽ không ai quan tâm đến thầy, và sẽ trở nên rất là buồn chán. Hoặc như cô đang lấy tiếp cái ví dụ là rất nhiều bạn trong lớp của cô đang học môn đang học môn học so sánh đối chiếu, thì các bạn ấy làm một cái bài thuyết trình, sau đó các bạn chiếu lên TV và các bạn đứng như nào, các bạn đứng thế này á, các bạn bắt đầu đọc don't read, make eye contact, move around, use hand, các bạn đứng đúng như thế này luôn, tức là quay hẳn
xuống, quay hẳn xuống với khán giả, quay hẳn xuống với cô, mà các bạn cứ đứng thế này, các bạn thì sẽ không có một cái sự đấy nó hấp dẫn là skill issue của mình em. giọng nói. Chúng ta phải có lúc Vấn đề lên kỹ năng giọng thôi. khi chúng ta muốn nhấn mạnh đến một điều chú ý đến điều gì đó, và theo mục đích của lời nói. Có những lúc chúng ta sẽ lên và chúng ta sẽ xuống. Và đặc biệt là khi chúng ta thuyết trình bằng tiếng Anh là rhythm language, ngôn ngữ có ngữ điệu, vậy nó phải có lên xuống trình bày, đúng không ạ? Và khi các bạn cũng giống như khi bạn thuyết trình bằng tiếng Việt ấy, là gần như chúng ta phải nói có một cái cảm xúc của chúng ta ở trong đấy để chúng ta thuyết phục được người nghe. Ok. Nói kiểu mấy ông em Everybody's dẫn chương gonna be trình nervous. đấy, nó If kiểu you vậy have không? to speak in front of 100 people, you're gonna be nervous. Okay? I was nervous coming up here, and I feel pretty confident doing these speeches. Okay? You will be nervous. You have to manage that. Nervous Khi mà chúng ta quản lý có nỗi một sợ cái hoạt động gọi là thuyết trình hoặc là public speaking, nervous nói này trước nó công là cái chúng, lo lắng ở trong đầu ấy, hồi hộp ấy. này là hơi vừa rồi, hơi đông hơn một chút rồi, thì đương nhiên là chúng ta phải có sự lo lắng, đúng không ạ? Đấy là một điều rất là hiển nhiên, ai cũng như vậy. Vậy thì chúng ta không thể nào không lo lắng được, nhưng điều chúng ta có thể làm đó là chúng ta sẽ quản lý nó, sẽ vượt qua cái sự lo lắng đó như thế nào. The most important things to do when you're nervous is one, speak slowly. You're going to want to come up here and speak really quickly so that you can get it over with and you can leave. Okay? Come up here, breathe, be calm, speak slowly. Okay? The next thing is just Điều đầu tiên mà chúng ta có thể vượt qua được cái sự lo lắng của chúng ta ấy, đó là thay vì việc chúng ta vào cái phần chúng ta phải thuyết trình, chúng ta nói tăng sau để chúng ta đi giải, và thì chắc chắn bên dưới họ sẽ thấy cái sự rung của chúng ta. Thay vì đó chúng ta nói chậm rãi, và chúng ta chuẩn bị tinh thần nó phải là chậm rãi để cái phần của mình. the next thing is to just jump in and start the presentation. And it's you're gonna have to do it, so just jump in and go. Don't be nervous. Jump in and start. And once you start talking, you'll notice that your confidence level increases. Okay? Speak slowly, breathe, and just start. And as you go, you'll feel more comfortable up front. Okay, chúng ta sẽ bắt đầu bằng một hơi hít một hơi thở và để thật dài tạo sự để tạo cái sự phấn khích cho mình, bình tĩnh lại này, nói chậm rãi và bắt đầu ngay khi mình có thể. Chứ chúng ta càng trì hoãn thì cái sự sợ hãi của chúng ta nó lại càng lâu, của chúng ta lại càng tăng cao. Vì vậy sau đó thì chúng ta sẽ bắt đầu ngay, và khi chúng ta bắt đầu nói thì chúng ta sẽ cảm thấy là ngoài hồi hộp lo lắng ra thì nó nghĩa là hệ thần kinh nữa. The last, I think this Nghĩa là phải quản lý làm sao mà mình không bị hồi hộp khi mà mình thuyết trình không? Is to understand what you're talking about. Okay? When I am the most nervous, it's when I have not prepared and I know that I'm going to go up there and look foolish. So if you're going to do a presentation, you have to know what you're talking about. You have to do your homework and you have to prepare. You have to practice. You have to finish practicing and then you have to practice again. The better you know your material, the easier it will be. You should be able to talk about the topic without reading something. Okay? You cannot come up here and just read Môn dẫn luận và something kiểm tra ấy, because thì you'll hoặc là feel môn soạn thảo văn awkward bản đấy and thì the chắc là đêm mở audience will thôi. feel awkward as well. Mình có thể mở được. Bây giờ có một câu hỏi cho các Tại bạn vì nhé. cái bài này là bài kiểm tra số 2 thôi. Một cái môn soạn thảo văn bản cơ mà. Môn soạn thảo văn bản thì nó không học anh viết thì viết cái gì? không. Ông chỉ cần đọc lại là có thể tự viết được mà. Chúng ta khi chúng ta thuyết trình, lúc nào chúng ta cảm thấy là chúng ta trong các bài thuyết trình thì khi nào chúng ta cảm thấy là chúng ta lo nhất? Lựa chọn thứ nhất là khi bạn hiểu bài thuyết trình, lựa chọn thứ hai là khi bạn không hiểu bài thuyết trình đó. Và nó chỉ 1 hay 2 nào. Số 2 đúng không ạ? Và thầy cũng như thầy vừa mới trình bày đấy, đó chính là khi mà các bạn không hiểu được cái đây phải gọi là một thao điểm, cái chủ đề, các cái nội dung trong phần thuyết trình thì chúng ta sẽ rất là lo lắng, vì chúng ta sợ rằng khi chúng ta xuất hiện ở đây nói với những người ta hiểu vấn đề đó bên dưới thì chúng ta sẽ trông thật là ngu ngốc và vì chúng ta không biết gì. Vì vậy để cho vượt qua được cái sự lo âu này thì chúng ta cần phải hiểu về những gì chúng ta sẽ thuyết trình.
bằng cách là chúng ta phải tìm hiểu trước về nó này, sau đó chúng ta có thể chuẩn bị về cái nội dung. Và chúng ta càng hiểu biết về chủ đề, về nội dung của thuyết trình bao nhiêu thì sự tự tin của chúng ta càng tăng lên bấy nhiêu. Đó là tỷ lệ tỷ lệ thuận, đúng không? Biết thì là tự tin hơn, thuận với nhau. Okay, so in conclusion, Đã kết luận rồi ạ. anybody can be a public speaker. Anybody can come up and give an effective presentation. The keys are to be confident, to practice, and to know your content. The real goal is that you have a topic that you don't even need to prepare anything, that you know you can come up and talk about. Okay? So, if you want to practice being a public speaker, first, be confident and practice. You'll be fine. Okay. Tất cả mọi người, tất cả các bạn, tất cả chúng ta ai cũng có thể trở thành một người mà có cái kỹ năng nói trước công chúng, một kỹ năng thuyết trình tốt. Và để có được điều đó thì chúng ta chỉ cần mấy cái tips, đúng không ạ? Đó là tự tin và luyện tập. Và khi mà chúng ta đã hiểu cái đó thì chúng ta có thể nói, chúng ta thực sự là nói. Và khi chúng ta hiểu, giống thầy cô khi hiểu trên lớp thì mình có thể truyền đạt được cho chúng ta, chứ không phải là chúng ta chỉ đọc. Vì vậy là chúng ta càng tìm hiểu về cái chủ đề chúng ta nói thì Môn ngữ chúng pháp ta 1 ông càng làm bài tập tự chưa? tin và càng Tuần sau có chúng ta có bài kiểm công. tra đấy. Alright. Any questions? Bây giờ đến ngồi phần thảo luận, các bạn có câu hỏi, trao đổi gì với thầy không? Chúng ta có thể nói tiếng Việt cũng được. Các bạn ngồi Anh thì chúng ta nói tiếng Anh. No. Các bạn đã lên xem. Tôi chả biết hỏi gì. Nói được tiếng Anh thì càng tốt. Đây, thì chúng ta sẽ hỏi nhá. Chúng ta hỏi và chúng ta sẽ có bạn sẽ tích cho các bạn phần câu hỏi. Đấy. Ok. So I have a question for you. Okay. When I start a presentation, I always have the not a good being. I don't have a good being. Like I cannot make the whole class attend to me. Like I don't know how the exactly way. Okay, how did I get your attention? How can I? No. How did I get your attention when I started? What did I do? Yeah. What did I do? You say in Vietnamese. Okay. Yeah. Okay, so what I did, I chose, right? And I told you at the beginning, in Vietnamese, I said, I'm going to present in Vietnamese because I'm going to talk about it later, right? So what you need to do, there's lots of different ways you can do it, right? I chose to speak Vietnamese because I understand who you were. You can make a joke, right? You can put, one thing I do with my classes is there a, does anybody have a pen and a piece of paper? Give me a pen and a piece of paper. Or is there a whiteboard or something? A whiteboard? Okay, now, so you can come up with games, you can come up with jokes. One thing I do with my classes when I have a new class, right? This is what I do. You can say by lips. No, I am not confident. In important situation, you can say by lips. Okay, I'll pass I'm this not around. sure. I'll show you if I pass it around, right? And what I do is I put $20,000 on the board. $20,000 on the board. On the board, on the whiteboard. Right? I write this on the whiteboard and I put $20,000 on the board. And then everybody's paying attention because they want to go buy BB. Right? Các bạn đang hỏi là làm thế nào để thu hút được sự chú ý của mọi người khi ban đầu thì thầy cũng bảo là thứ nhất là mình làm như thầy, đúng không? Hoặc mình đưa ra một trò chơi, ví dụ thầy có một lớp học mới thì thầy sẽ để 25.000 sẽ
bạn. Sau đó thầy chuyển vòng quanh, thì đó thầy đang chuyển này. Và bạn nào muốn tham gia để có tiền thông tin. So it's a game, right? It's a puzzle. It's a puzzle. You have to figure out the answer to the puzzle. Pass it around so everybody can see, right? And it takes a few minutes. It's usually somebody that can figure it out. It's not too hard. But they get excited and they laugh and they joke. Okay? I So solved it. did you do? Let me see. What did you? I wrote the S. You wrote the S, right? Okay. Pass it around so other people can see. So what you should do is you need to find something that matches your personality. Right? I'm a joker. I like to do fun things. So I do things like that. Find something that matches your personality that will show in front of the presentation. Ở đây là chúng ta không chỉ nói là đang nói thuyết trình trên lớp mà chúng ta cũng nói về cái thuyết trình sau này khi các bạn đi làm. Vậy thì cái điều mà thầy muốn nói đấy, hướng tới ở đây là phải tìm hiểu thật kỹ khán giả của chúng ta để chúng ta biết tính cách, biết cái nhu cầu của họ. Ví dụ như thầy là một người thích đùa chẳng hạn, thì thầy cũng sẽ muốn ai đó bắt đầu một cái bài thuyết trình bằng một cách bằng một câu đùa gì đó, một cái trò chơi ở đấy vậy. Ví dụ thầy bảo là sinh viên thì hay thích ăn quả vặt chẳng hạn, thích đi bim thì sẽ để 25.000 và chuyển chơi vòng quanh lớp, ai thắng thì sẽ nhận được 25.000 đó. Và cô lấy một ví dụ như thế này. Hôm vừa rồi lớp cô làm bài thuyết trình để so sánh đối chiếu, môn học so sánh đối chiếu thì có một nhóm các bạn đã chọn là thành ngữ trong tiếng Anh và tiếng Việt, và các bạn mở đầu bằng một cái trò chơi rất là thú vị. Các bạn đó là đuổi hình bắt chữ. Các bạn ấy cho một con khỉ này, người đang thọ, và một con gà và một con cò. Như vậy là các bạn sẽ ra câu thành ngữ gì các bạn? Khỉ ho cò gáy, và các bạn ấy sẽ có một vài thành ngữ đó. Sau đó các bạn bảo vậy thì hôm nay nếu các bạn chủ đề của chúng ta là gì? Thì chủ đề đó là sẽ là so sánh chắc phải tầm từ năm 3 đấy không? So sánh thành ngữ sử dụng loài vật trong tiếng Anh và tiếng Việt. Và các bạn rất là mình mới làm ban đầu thôi nên chưa phải cái này. Nhau cái đó như thế nào? Là một cái ví dụ của các bạn sinh viên K15 của cô về ngôn ngữ Anh học về so sánh đối chiếu, ngôn ngữ học so sánh đối chiếu. Ví dụ như vậy. I give them an example of my students' presentations about they start their presentation by playing games in their tracks. It's very games. There's all kinds of things you can do. The internet's a beautiful thing, right? You can just search for they call them icebreakers. There's tons and tons of them. I use them in my classes all the time. Icebreakers. It's called icebreakers. Yeah. Is it what? No, that's what it's called. An icebreaker means break the ice, meaning get people to pay attention. You find an icebreaker, it helps people pay attention. It's games. Icebreaker bẻ cái băng đúng không ạ? Đấy là ok. Thì các bạn sẽ sử dụng những cái đấy để chúng ta bắt đầu bài thuyết trình của chúng ta. Tôi quay này thì mấy ông Câu hỏi khác không đến vậy là có quan xem trọng được. chúng ta quay trở về nhé. Câu hỏi của em là chúng ta quay trở về là chúng ta tìm hiểu. You need to know much more about your attendance, their audience. Okay, the more you know the audience, the more effective the presentation is. Okay, và chúng ta càng hiểu biết về cái đối tượng nghe của chúng ta thì chúng ta càng thành công. Chính vì vậy mà các bạn để ý nha, những người mà họ làm cái bán đa cấp đi, họ nghiên cứu kỹ lắm, vì vậy họ rất thành công. Questions? Nhưng mà bây giờ làm gì cần bán đa cấp bây giờ? Còn bạn nào có câu hỏi nữa không? No. Em không có câu hỏi. Chúng ta có băn khoăn gì, chúng ta có kinh nghiệm mà làm thuyết trình gì chúng ta có thể chia sẻ, không phải là chỉ có hỏi thầy. Okay, so before I ask you a question, I want to thank you for your time for being here today. So my question is, when I stand in front of the big crowd, a lot of people, I feel really nervous. And even though I have prepared my assignment really good the day before, but I still get a lot of nervous, and I also stutter a lot. So I want to ask you how to manage that. Okay, so the way I think about it, my microphone's not working. Okay, the way I think about it is this: you have two choices. Lâu mỏi tay không?
right? Tôi còn gần 40 phút. I'm not a shy person, right? But I still get nervous up here. But if you come up here and you're really shy, it's gonna make it even worse. You want to chant it? It's gonna make it worse. So if you come up here and you're really shy, then you're gonna get even more shy because you know you look really awkward. But if you come up here and you're confident, that shyness will go away because you know you're doing a good job, right? So you have to kind of go up there, and even if you're not confident, you have to pretend you're confident. Bạn có hỏi là từ bây giờ em rất là ngại đúng không? Tức là khi mà bắt đầu như thế thì thầy có nói là bây giờ chúng ta ai cũng sẽ có cái sự lo âu đó. Ví dụ thầy là một người không hay xấu hổ, đúng không? Thầy rất là tự tin. Tuy nhiên là hôm nay đến đây thầy cũng có một chút gì đấy lo âu vì thầy chưa gặp các bạn bao giờ, đúng không? Thì thầy cũng có một cái sự rụt rè nhất định nào đó. Thế thì nếu như mà thầy lại đứng đây, thầy vừa làm như thế, đứng yên và đọc như thế thì các bạn sẽ phát hiện ngay là thầy đang rất là xấu hổ, rất là ngại, và thầy sẽ càng trở nên cái tâm trạng thầy cũng là càng trở nên tồi đi, bởi vì thầy biết là trông thầy đang rất là kỳ cục trước mặt các bạn, vì vậy mình lại càng lo âu. Vì vậy hãy vượt qua những cái giây phút đầu tiên bằng cách tự tin, hoặc thậm chí là bạn đang rất là lo âu, rất là ngại, nhưng bạn cũng phải trả lời là tôi đang rất tự tin. Và trả lời là tôi đang tự tin, và từ cái sự trả lời từ giây phút đầu đấy tôi đang tự tin đây, tôi đang làm rất tốt đây, và thậm chí là cái việc mà di chuyển, sử dụng các cái ngôn ngữ hình thể cũng giúp cho chúng ta cảm thấy bình tĩnh hơn, và lúc này chúng ta đang làm tốt. Và khi chúng ta biết chúng ta làm tốt rồi thì chúng ta càng trở nên tự tin, và bây giờ rất là trôi chảy. Và cô có một cái bí quyết của cô, I share my experience when I was at college, you know. I will speak in English first and then Vietnamese, okay? So when I was in college, I was a shy girl. I need to say that, okay? I used to shy. I was shy all the time, and I know my weakness. So whenever my teacher said that next week we have a presentation, who wanted to volunteer to be a presenter? I raised my hand up, and then at home I prepared a material as you mentioned, and then the next week I came up with my class and I presented. But I used a piece of paper like that. And if you are audience, you can see that my body is shaking like that. Yeah. But after a few times, I think 5 times or 7 times, I've been more confident. And now I'm not really good at public speaking, but I think I was not shy anymore. And then I think I'm better now. Và cô lấy một ví dụ chính bản thân cô. Khi mà cô học đại học, cô là một cái người rất là hay ngại, đặc biệt là nói trước công chúng cũng rất là ngại, và cô biết rằng đấy là một cái nhược điểm của cô, vì cô học ngành ngôn ngữ Anh, có nghĩa là cô phải giao tiếp, đúng không? Đấy là kỹ năng của cô, và cô hiểu cái nhược điểm đấy. Vì vậy khi mà giáo viên dạy nói của cô có hỏi là tuần sau chúng ta sẽ có bài thuyết trình về public transportation chẳng hạn, bạn nào xung phong, thuyết trình của cô luôn là người xung phong. Bởi vì cô biết bao nhiêu điểm của cô, và khi cô về nhà cô chuẩn bị rất là kỹ cái material như thầy vừa nói. Và đến lớp thì lúc đầu thì cô cũng sử dụng giấy, cô cũng chỉ ngày đấy thì không có slide, ngày đấy thì tôi học PowerPoint like this now. Ngày đấy cũng có PowerPoint, vì vậy là các cô chỉ có cầm giấy để nói, cô sẽ viết ý ra. Và khi cô cầm giấy như thế thì bạn ở bên dưới của giảng viên của cô nhìn thấy là cô đang rất run, một cái tay cô còn như thế này cơ mà các bạn, tay cô còn như thế này. Và sau khi vượt qua được cái đó, 6, 7, 8, 9 mỗi lần, đến rất là nhiều lần, thì cô cũng, tức là bây giờ cô không phải là một người rất siêu trong việc nói trước công chúng, vì vốn tính cô không phải là người hay nói, nhưng mà cô tự tin hơn và cô cảm thấy mình tốt hơn. Vì vậy the key for everything is practice, right? Vậy chìa khóa mọi vấn đề để ta giải quyết đó là luyện tập. Any other questions? Có câu hỏi nữa không? Prepare the question. Can you show me the previous slide? The slide you showed, we have
showing less word on the slide and checking more make people interested. Hỏi câu này hỏi cái gì tôi chạy thế luôn. Okay, go ahead. Yep. In this slide, you say that's showing the less words on the slide and talking more makes people interested. But I am in Ông là trước ông kiểm tra ông được 4 điểm ạ. my slide has too much information and what I need to show my boss. So the question I Tôi được need 7 điểm, is ông Dũng ông ấy really support cho tôi. necessary to exactly May ask ông on the Dũng slide. tôi mà That ông thì ông mình the next tệ information on the slide be better or should we be Tôi mà lúc Okay, tôi so mà bảo ông ấy thì ông đang ngồi đầu mà cô đấy cô thấy khác thôi. With a lot of information. What you let's say you have a graph, right? You have some sort of graph that shows financial statements, right? You need to know the numbers in your head. You need to know what they mean. You're gonna have to is it translated? Ví dụ bạn hỏi câu hỏi của bạn là bạn có rất nhiều thông tin mà ông cần phải đưa đến cho sếp của mình chẳng hạn, thì bạn sẽ xử lý như nào khi mà thầy, đúng không? Khi mà thầy nói rằng là không cần quá nhiều chữ, thế thì thầy có nói là bây giờ thầy muốn lấy một ví dụ, đó là khi các bạn có một biểu đồ, các bạn sẽ chuyển thành một bảng biểu đồ nào đó, và điều quan trọng là bạn phải ghi nhớ được những cái con số mà bạn cần trình bày. Đó chính là cái material mà thầy nói đến. Okay, so instead of writing this number and then all the information about that number, you have the key numbers on the graph, right? But then you can explain all the numbers, right? Or you split up the graph with all these numbers into 2 slides and you explain it over 2 slides instead of 1, okay? If you put one slide with 4 different graphs and 1,000 different numbers, it's going to be really overwhelming. If you need it to be all on one graph, all on one slide, that's fine, but you should explain it in words, not have all the words on the screen. Ví dụ bạn có những cái con số mà bạn cần phải trình bày chẳng hạn, ví dụ như là một con số, thì thay vì các bạn làm một cái slide rất là với tất cả các thông tin, thì các bạn sẽ có thể tách thành 2 slide và các bạn chỉ để lại những con số quan trọng. Còn việc giải thích cái con số đó thì mình sẽ phải tự giải thích bằng cái ý hiểu của mình, thay vì việc là viết một con số với một loạt các thông tin, thì chúng ta sẽ chỉ để cái keyword mình nói vào đây là con số cụ thể và mình sẽ là người giải thích cái sự liên quan của con số với nhau, cái thông tin chính ấy mình phải nắm được, nên mình hiểu nó.